Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ quay trở lại với Eating Show. Và hãy xem hôm nay chúng ta sẽ ăn những cái món gì. Ok. Thông thường là khoảng thứ Bảy Chủ nhật mình sẽ có một cái Eating Show ăn uống thôi, làm clip ăn uống chia sẻ chém gió. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ có là spaghetti nhé. Bakery nó là bánh mì. Rồi, có 2 bánh mì. Có cái gì đây? Bánh bao. Trước mình có một cái Eating Show bánh bao rồi, sau này chúng ta sẽ không ăn bánh bao đâu. Ở đây mình có trong cái đống này mình mua kèm có cả bánh bao này, bánh bao nhân thịt heo. Rồi, ta có một cái món này ngon này. Cái này như kiểu nem tai cái gì. Cái gì đây? Nộm ngó sen tai heo. Hôm nay chúng ta ăn thử nộm ngó sen tai heo này. Và một cái nem chua. Nem chua. Cái nem chua của Bixi luôn. Họ tự sản xuất luôn anh ạ. Rồi, nay chúng ta sẽ ăn thử những cái này nhá. Bánh bao chắc là bỏ ra không ăn đâu. Trước ăn được khoảng 8 cái ngán không ăn được. Và chúng ta chỉ ăn cái này. Món này ngon này. Và bánh mì và cái nem chua này thôi. Ok. Rồi, bánh mì thì chắc là cũng không có cái gì để mà review nhỉ. Có cái món này lạ này. Cái này mình mua 10k anh em ạ. Thực ra người ta bán cái này của nó đúng là giá là 30k nhá. 29.898 này, khoảng 30.000 cái này. Mua sale còn có 10k thôi, siêu rẻ luôn. Không biết cái này là cái gì mà ngon thế nhỉ? Đây, thành phần đây này. Thành phần cùng có ngó sen, tai heo, giấm, cà rốt, lạc, rang, tương ớt, đường, muối, rau sống. Rồi, phải ngon đấy. Khoái ăn cái món này. Còn cái nem chua này thì này nem chua của Bixi sản xuất. Cái này mình trước mình không nhớ mình ăn cái này chưa. Có nhiều hãng lắm, của CP này, của một số cái Vinafood cái gì nhiều lắm. Ở đây Bixi họ cũng tự sản xuất. Cái này cũng mới luôn này, mới một cái này sử dụng đến 2 năm cơ. Cái này khoảng 29.000 này, 29.000 tuyết này. Đó là chat. Bánh mì gì đây? Bánh mì thì cái này nó rất là to. Cái này thì khoảng 7.700 một cái. Mình phải bẻ ra làm đôi rồi nhỉ. Ui trời ơi. Bánh mì phải bẻ ra làm đôi mang về được. Tại vì nó to lắm. Cái này bánh mì như là khoảng là 400g hay sao? Bánh mì 400g. Bánh mì 400g đấy, khoảng nửa cân đấy anh ạ. Không vãi trường. Đây, của nó thì mình bẻ đôi mình cho túi mới vừa. Rồi, cái này cũng thế thôi. Cái này cho anh em đi xì nhiều chắc biết à. Thường hay đi mua bánh mì ăn. Bánh mì Bixi mình thấy là đang hiện là nó rẻ nhất, rẻ hơn so với bánh mì của Vinmart hay là bánh mì của Lotte anh ạ. Họ bán bây giờ rẻ hơn. Đó. Của Vinmart nhiều đang bán 8.000 mấy rồi. 8.800 ấy, đắt hơn gần 1.000 cùng một dung lượng. 400g nhà Bixi bán có 77 thôi, cạnh tranh khốc liệt nhau từng nghìn luôn anh ạ. Đó. Rồi chúng ta sẽ có bánh mì đây. Mình sẽ mở cái này chúng ta xem nó như nào nhé, cái này có vẻ ngon này. 10k. Nói chung là cần Tết mà săn được sale 10k khó lắm. Cả lạc này. Ôi trời ơi, xịn sò, một túi lạc này, oách phết. Cái này lạc thường thôi, không phải là húng lưu hay lạc gì đâu các bạn. Lạc thường thôi. Người ta sáng không, ta cũng khá bùi. Rồi, chúng ta cho gì nữa này. Chúng ta sẽ có một cái nước mắm. Thường cái nước mắm của Bixi nó khá là mặn. Các bạn hãy pha loãng này với nước nhé. Đừng đổ luôn cái này vào ăn nó sẽ rất là mặn. Chứ mình nghĩ một quả rồi. Cái này nó sốt người ta pha hơi đặc. Mình sẽ pha loãng này. Đây. Nộm ngó sen đây, nhưng mà chả thấy sen đâu. Ở đây ngó sen thì có một tí. Một tí ngó sen này. Có đúng cái cuộn người ngó sen. Đây sen này dưới này cũng nhiều về đây. Sen này cũng nhiều đấy. Rồi để cho các bác này. Có bánh mì ra, nhiều bánh mì quá. Ôi giời ơi. Đây. Cái này không biết là cái gì các bạn. Không biết là cái gì luôn. Đây, cái này không biết là cái gì. Dưa chuột. Dưa chuột nó thái sợi. Đó. Cái này là tai heo này. Thịt lợn giờ đắt mà ăn cocktail heo nó cũng sướng phết đấy. Đấy. Cũng ít thịt tai heo cũng có một khoảng là một số miếng người ta thái nhỏ thôi. Ở dưới này có cả cà rốt này.
sẽ đổ cái sốt này ra. Đây là nước mắm. Thường nước mắm này họ pha kiểu ngọt ngọt ấy, nhưng mà nó sẽ rất là mặn. Các bạn buộc các phải pha loãng này nhá. Cái kinh nghiệm của mình, người ta pha kiểu đặc để cho những người mà ăn mặn họ ăn được ấy, nhưng mà thường là cái này nó sẽ rất là để sốt nó rất sánh luôn nha. Đấy. Đây các bạn sẽ pha thêm nước vào, mình thêm nước lọc vào thôi để cho nó loãng đi. Sau đó trộn đều lên. Ôi giời ơi, ủa, cái này ăn như kiểu bát mì luôn các bạn. Đấy. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đến với cái món này nữa là nem chua. Nem chua thì có thịt lạc da heo rồi đó. Cái này thì rất giống mấy cái nem khác thôi. Cái này ăn được luôn nhé các bạn. Nem mình ăn luôn, không phải chế biến gì đâu. Người ta làm cũng kiểu chế biến hết rồi đúng không? Cắt ra xem nào. Cái này khối lượng là khoảng 180g nhá. Bảo hành hạn dùng 2 tháng. Rồi. Xem cái của Bixi như nào. Mua này rẻ hơn làm gói lá các bạn. Gói lá thì nó sẽ bị lá nó ăn hết vào cái cân rồi. Đây người ta gói bằng đấy, bóc ra. Có cả cái đen đen này không phải mốc các bạn nhé, nó là hạt tiêu đấy. Cả cái rau đinh lăng, lá đinh lăng. Chua này đấy. Rồi, ngon không? Cái này rẻ, mua cái này thì rẻ hơn là chúng ta mua cái lá, nhưng mà ăn lá nó sẽ ngon hơn, nó tươi hơn, nó ra cái mùi lá nó cũng quyện vào cái nem chua. Còn ăn cái này thì nó sẽ không có cái mùi nem chua truyền thống, người ta bọc ni lông mà. Mình vẫn thích ăn cái lá hơn, nó thơm hơn. Nhưng mà cái lá thì tùy nơi gói. Nem chua Nam Định, nem chua Thanh Hóa thì nó rất cay luôn đấy. Rồi trong ít tin sau ngày nay chúng ta chỉ có đơn giản đến này thôi. Có nộm ngó sen tai heo, nem chua và bánh mì. Đó. Hôm nay ăn hết cái mì này chắc là kinh lắm ấy. Rồi thử xem nào. Thử bánh mì với cái nộm ngó sen này xem nào nhá. Ngon đó. Ngó xem nó chắc chắc. Mà cái mắm này ngọt với chua, ăn cũng được. Cái này nó chắc chắc này, nó chắc chắc như kiểu nộm chuối. Ăn bánh mì cũng được, cũng được ngon đấy. Kiểu chắc chắc đói mà ăn vị ngon. Thử cái heo. Cái heo là cuối cùng kìa. Trời ơi. Đây, cái heo đây. Đây, cái heo các bạn. Cái này người ta làm nem chạo các thứ đấy. Mà đây người ta thấy thành miếng này. Ăn những này thì nó vẫn còn cái vị của cái heo, không là nem chạo. Chúng ta nem chạo nó sẽ thấy nó hơi một thính. Còn ăn kiểu này thì nó vẫn mùi giống kiểu mùi thịt lợn đấy. Cái này mình sẽ làm lớp ngấm. Mà đói quá, đợi không đợi được. Cũng được. Mình đã thử sang cái nem chua này. Đây, nem chua. Ui trời, nguyên ớt này. Nem chua này nó còn ngọt, ăn như cái đặc xưởng ấy. Cái này mình thấy nó lại đặc xưởng hơn nem chua ấy.
này nó không giống mùi rửa thanh hóa, có để cái thịt nó trên đỡ chua. Ớt cay quá. Ăn như kiểu mứt, như kiểu nhân bánh nướng ấy. Hơi ngọt. Thường cái nem chua mình ăn ở Nam Định, cái Thanh Hóa này nó không ngọt này đâu, nó cay rất là nồng luôn. Cái này ngày họ pha nhiều đường quá. Ăn cái gì quá, mình sẽ ít ăn nem chua cái gì. Cái bia, ăn cái gì ngon. Thử tiếp cái ngó sen này. Bây giờ mình ngấm nước mắm. Mình ăn nhạt đây này. Ngon. Cái ngó sen này sẽ ăn đấy. Giòn giòn, hơi chắc chắc, ăn nó sẽ rất là hợp những món lấy nên ở cái tay heo này. Có vẻ hơi ít tay heo, thì lợn đắt được đây. Tay heo, xương phần bạ giá luôn. Trời ơi, thử nem chua với ngó sen này xem nào, chứ ăn thử hai cái này với nhau đi nhỉ. Ta thử nem chua với ngó sen nha. Ngon, có bị lạc rồi ăn ngon. Ngon ạ. Ngó sen thử ngó sen với nem chua ăn cực kỳ lạ luôn. Tay heo. Mãi chưa hết được cái không? Nửa cái là 200g á. Ủa. Có nhận con gà mà sống ở cái suy sướng. Trước ngày ăn mua đồ rẻ. Người ta chế biến sạch sẽ. Còn người chợ ăn có cái bẩn hơn. Ngon quá. Wow. Chua. Takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Trời.
Còn tí ớt đến cay. Ớt ngọt. Rồi. Đây thì no quá, còn má đuôi mì mấy cái mì. Cắt đi, mày à. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip ngày hôm nay. Và nếu thấy video hay mình nghĩ các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các ít tin sâu tiếp theo. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Xin chào các bạn. Nó căng.